Philippines tố tàu hải cảnh Trung Quốc phun vào rồng ở bãi cỏ mây của Việt Nam. Trung Quốc đã đủ sức phong tỏa Đài Loan, không ngán sự răn đe của Mỹ. Những sườn núi sụp đổ và tuyết rơi trên vùng lũ, thảm họa kinh hoàng của Canada. Thủ tướng Trudeau lên tiếng về thảm họa tốn kém bậc nhất lịch sử Canada. Ukraine tập trận gần Crimea trước mối đe dọa từ Nga. Estonia bất ngờ tập trận dựng hàng rào thép gai dọc biên giới với Nga. Đại sứ Liên Hợp Quốc cảnh báo ISK đã cắm rễ ở tất cả 34 tỉnh thành Afghanistan. Khám phá bí ẩn kỳ này, đang xây sân bay, bất ngờ phát hiện mồ chôn tập thể voi ma mút. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Philippines lên án bằng ngôn từ mạnh mẽ nhất đối với hành động của tàu hải cảnh Trung Quốc đã cản trở và sử dụng vòi rồng nhằm vào hai tàu tiếp nhiên liệu của Manila trên Biển Đông. Vụ việc xảy ra vào ngày 16 tháng 11 khi các tàu trên đường đến bãi cỏ mây thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam nhưng bị Philippines chiếm đóng trái phép. Ngoại trưởng Philippines Teodoro Locsin cho biết không ai bị thương trong vụ việc nhưng họ phải hủy bỏ nhiệm vụ tiếp tế cho các binh sĩ đồn trú. Hành động của tàu hải cảnh Trung Quốc là phi pháp, trích lời Ngoại trưởng Locsin viết trong thông cáo. Ông cho biết đã gửi những thông điệp cứng rắn nhất đến đại sứ Trung Quốc ở Manila về sự tức giận, lên án và phản đối của chúng tôi đối với vụ việc. Ông Locsin cảnh báo Bắc Kinh thiếu kiềm chế và đang đe dọa tới mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước. Bộ Ngoại giao Trung Quốc chưa bình luận về thông tin. Bãi cỏ mây thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam hiện do Philippines chiếm đóng trái phép. Bắc Kinh và Manila đều đưa ra tuyên bố chủ quyền với khu vực này. Trung Quốc đưa ra yêu sách chủ quyền đường chính đoạn phi pháp gần như bao phủ toàn bộ Biển Đông, bất chấp phán quyết bắt bộ cái tòa trọng tài thường trực tại Hà Lan hồi tháng 7 năm 2016. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng từng nhiều lần khẳng định Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với quần đảo Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế. Một báo cáo của Ủy ban Cố vấn Quốc hội Mỹ kêu gọi củng cố năng lực quân sự khẩn cấp ở châu Á-Thái Bình Dương nhằm răn đe Trung Quốc kiềm chế tấn công Đài Loan. Cụ thể, vào hôm thứ Tư, Ủy ban đánh giá an ninh và kinh tế Mỹ-Trung đã đưa ra báo cáo thường niên, trong đó nhấn mạnh Trung Quốc đã không ngừng hiện đại hóa quân đội suốt gần 20 năm qua và hiện có đủ khả năng phong tỏa vùng biển và vùng trời và phóng tên lửa nhắm thẳng tới Đài Loan. Báo cáo cho biết, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA gần như đạt tới khả năng xâm chiếm Đài Loan. Hiện tại, PLA đã giành ưu thế quân sự ở eo biển và ngày càng ít lo ngại về sự răn đe của Mỹ. Vì vậy, nhóm cố vấn đề xuất Quốc hội Mỹ thông qua nguồn quỹ để triển khai dày đặc tên lửa chống hạm đến khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đồng thời cải thiện năng lực phòng thủ của những căn cứ Mỹ ở khu vực. Báo cáo cũng nhắc lại việc Trung Quốc nỗ lực nâng cao khả năng hạt nhân, bao gồm xây dựng hàng trăm hầm phóng cho tên lửa đạn đạo xuyên lục địa. Vì vậy, chính quyền Tổng thống Joe Biden cần phải liên tục hiện đại hóa khả năng hạt nhân, không để cho Trung Quốc đuổi kịp. Lãnh đạo Thượng viện và Hạ viện Mỹ vào hôm thứ Tư cho biết các nghị sĩ sẽ đàm phán để đạt được đồng thuận cuối cùng về dự luật tăng cường sự cạnh tranh của nước Mỹ trước Trung Quốc trong lĩnh vực công nghệ và sản xuất chất bán dẫn. Lãnh đạo phe đa số Thượng viện Chuck Schumer, đảng Dân Chủ, nỗ lực gắn dự luật vào gói đề xuất chính sách quốc phòng thường niên 750 tỷ đô la. Cụ thể, vào hôm thứ Hai, ông bày tỏ muốn liên kết đạo luật cạnh tranh và sáng kiến Hoa Kỳ USICA với đạo luật ủy quyền quốc phòng NDAA, hy vọng sẽ được Tổng thống Joe Biden ký thành luật vào năm nay. USICA bao gồm 52 tỷ đô la để mở rộng ngành sản xuất chất bán dẫn của Mỹ và 190 tỷ đô la để nâng cao sức mạnh công nghệ của Mỹ, giành ưu thế cạnh tranh với Trung Quốc. Tuy nhiên, các thượng nghị sĩ Cộng hòa khẳng định họ chắc chắn sẽ ngăn chặn bao gồm USICA vào NDAA. Thượng nghị sĩ Bernie Sanders cho biết việc gộp hai dự luật sẽ có tổng trị giá hơn 1.000 tỷ đô la một năm. Tuy nhiên, một phần quá lớn trong số đó sẽ được cấp cho các nhà thầu quốc phòng khổng lồ, những tập đoàn đã chuyển quá trình gia công đến Trung Quốc, làm thất thoát công việc của người Mỹ và gây ra trầm trọng hơn sự thiếu hụt chip trên toàn cầu.
Binh sĩ liên tục được triển khai tới tỉnh British Columbia, Canada để giúp người dân mắc kẹt trong mưa lũ kinh hoàng và tìm kiếm cứu nạn ở hiện trường sạt lở. Tất cả là một bãi chiến trường ngổn ngang sau khi cơn bão mạnh càn quét vùng Tây Bắc Thái Bình Dương thuộc Canada và Mỹ, dội xuống lượng mưa của cả tháng chỉ vỏn vẹn trong 2 ngày. Hôm thứ Tư, Thủ hiến British Columbia, ông John Hogan ban bố tình trạng khẩn cấp lần thứ 3 trong năm nay, cảnh báo số người thương vong sẽ tăng lên trong vài ngày tới. Ưu tiên hàng đầu của giới chức là chuyển nhu yếu phẩm đến các nạn nhân hứng chịu thiên tai. Chính quyền cũng cảnh báo sẽ có thiệt hại nặng nề về gia súc, hàng ngàn con vật đã chết đuối và một lượng lớn nữa sẽ chết vì đói khát. Ở Canada hiện tại ít nhất một người chết do sạt lở và nhiều khu vực đang bị cô lập, không thể liên lạc. Trong đó bao gồm Vancouver, hiện vẫn bị cô lập với phần còn lại của đất nước do nhiều đoạn đường bộ bị mưa lũ nhấn chìm. Hơn nữa, hai công ty đường sắt lớn nhất quốc gia cho biết đường ray bị hư hại và các chuyến tàu hàng buộc phải tạm ngừng. Ở thành phố Abbotsford, đội cứu hộ đã dùng trực thăng và xuồng giải cứu 184 cư dân, trong khi thị trưởng cảnh báo thảm họa lũ lụt sẽ tồi tệ hơn nếu các trạm bơm nước của thành phố bị hỏng. Thị trưởng Henry Bryan phát thông điệp khẩn cấp: "Sinh mạng quý giá hơn tất cả, tôi kêu gọi mọi người đang lắng nghe lúc này, hãy sơ tán ngay lập tức. Sáng ngày mai, có lẽ đã quá muộn." Tuyết đã rơi trên những thị trấn ngập lũ suốt cả đêm, tuy nhiên, nhiều cư dân lo ngại nhà cửa sẽ bị trộm cắp nên nhất quyết cố thủ. Ở tỉnh British Columbia lúc này, thiên tai đã bao trùm khắp nơi, nhưng mỗi người cũng phải đối diện với hoàn cảnh khó khăn riêng. Anh Andy Harrington, sống gần thành phố Chilliwack, cách Vancouver 100 km về hướng đông, cho biết các tuyến đường xung quanh đã bị mưa lũ càn quét sạch sẽ. Chúng tôi bị mất điện và các tuyến đường rời khỏi thành phố đều chìm trong biển nước. Harrington, người chuyên cứu trợ nhân đạo trên toàn cầu và có kinh nghiệm trong ngành xây dựng, cho biết rằng anh bị sốc nặng trước mức độ tàn phá của đợt mưa lũ. Những thứ tưởng chừng như kiên cố và trường tồn, như cầu vượt cao tốc mới xây khoảng 30 năm, đã bị phá hủy hoàn toàn. Những sườn núi sụp đổ trong tích tắc. Mức độ hủy hoại này thật khó mà tin được. Thủ tướng Justin Trudeau hôm 17 tháng 11 cho biết chính phủ đang làm hết sức có thể để hỗ trợ người dân trong giai đoạn khó khăn hiện tại. Ottawa đã gửi hàng trăm binh sĩ không quân để cứu hộ và có hàng ngàn người nữa đang sẵn sàng chờ lệnh, theo ông Trudeau tuyên bố ở Washington trước thềm hội nghị thượng đỉnh Mỹ, Canada, Mexico. Hiện ít nhất 3 người mất tích, nhiều thị trấn miền núi bị cô lập, khoảng 18.000 người mất nhà cửa ở vùng ven Thái Bình Dương. Đợt lũ là thảm họa tồi tệ thứ hai giáng xuống tỉnh British Columbia chỉ trong vài tháng. Trước đó, trận cháy rừng khổng lồ đã bao trùm tỉnh, xóa sổ hoàn toàn một thị trấn vào cuối tháng 6, trong khi đợt mưa lũ hiện tại có thể gây thiệt hại về tài sản lớn bậc nhất trong lịch sử Canada, theo Reuters đưa tin. Hôm 17 tháng 11, Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết quân đội nước này vừa tiến hành cuộc tập trận gần bán đảo Crimea, khu vực mà Nga đơn phương tuyên bố sáp nhập vào năm 2014, làm dấy lên lo ngại căng thẳng leo thang giữa hai quốc gia. Theo Reuters, lực lượng thủy quân lục chiến, biệt kích hải quân, xe tăng hạng nặng và chiến đấu cơ của Ukraine đã tập trận mô phỏng tập kích và đẩy lùi kẻ thù. Được biết, tình hình bán đảo Crimea vốn đã căng thẳng này càng nóng hơn khi Nga điều động binh sĩ và khí tài hạng nặng đến đồn trú với tổng quân số ít nhất là 90.000 binh sĩ. Moscow cũng đang chuẩn bị tiến hành các cuộc tập trận quy mô lớn. Trong buổi họp báo hôm 17 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết Nga đang tăng cường xây dựng lực lượng quân đội ở gần biên giới với Ukraine. Hiện Washington chưa rõ ý đồ thực sự của Moscow đằng sau động thái vô cùng đáng lo ngại này là gì. Tướng Austin phát biểu: "Chúng tôi không chắc chính xác những gì Tổng thống Nga Vladimir Putin đang toan tính, nhưng nhất cử nhất động của họ đều rất đáng nghi ngờ và chắc chắn Mỹ sẽ theo dõi mọi diễn biến ở biên giới Nga-Ukraine. Chúng tôi kêu gọi Moscow minh bạch hơn về những gì đang làm. Washington sẽ thực hiện các bước để đảm bảo các bên tuân thủ các thỏa thuận Minsk." Lãnh đạo Lầu Năm Góc cũng nhấn mạnh sự ủng hộ vững chắc của Mỹ đối với chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine. Hôm 17 tháng 11, chính phủ Estonia đã triệu tập 1.700 binh sĩ dự bị để tham gia vào cuộc tập trận nhanh ngoài dự kiến trong bối cảnh cuộc khủng hoảng di cư ở Belarus và Ba Lan đang diễn ra khốc liệt. Lãnh đạo lực lượng cảnh sát và biên phòng Elmar Vaher cho biết tình hình an ninh căng thẳng trong khu vực buộc Estonia phải tăng cường cơ sở hạ tầng ở biên giới. Cuộc tập trận chớp nhoáng sẽ kéo dài đến ngày 25 tháng 11 nhằm kiểm tra khả năng phản ứng nhanh của hệ thống chỉ huy quốc gia. Được biết, cuộc huấn luyện sẽ bao gồm nội dung thiết đặt hàng rào thép gai dọc 40 km biên giới với Nga, nơi có nguy cơ xảy ra tình trạng vượt biên trái phép vào Estonia cao nhất.
Đại sứ Liên Hợp Quốc ở Afghanistan hôm thứ Tư 17 tháng 11 trích một báo cáo cho biết sau khi Taliban nắm quyền, chiến binh IS đã tăng cường lực lượng và hiện diện gần như ở tất cả 34 tỉnh. Phát biểu trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nữ đại sứ Deborah Lyons cho biết Taliban chỉ dùng vũ lực để chống lại sự mở rộng của chiến binh ISK. Bà Lyons kêu gọi cộng đồng quốc tế phải chú ý nhiều hơn với tình hình khu vực. Phát biểu của vị đại sứ đưa ra khi ISK nhận trách nhiệm trong 2 vụ nổ, khiến 1 người thiệt mạng và 6 người khác bị thương tại Thánh đường Hồi giáo ở Kabul. Bà Lyons cho biết thêm, số vụ tấn công của IS đã tăng từ 60 của năm ngoái lên 334 vụ trong năm nay. Mặt khác, bà Lyons cho biết Taliban vẫn đang tìm diệt các cựu quan chức và nhân viên an ninh của chính quyền cũ. Đất nước cũng đối mặt với thảm họa nhân đạo khi mùa đông đang đến, hạn hán vẫn tiếp diễn và nền kinh tế đi tới bờ vực sụp đổ. Bà Lyons kêu gọi cộng đồng quốc tế tìm cách đảm bảo thu nhập cho tất cả các nhân viên y tế, cứu trợ nhân đạo và giáo viên. Tại Ý, một trận lốc xoáy dữ dội đã ập vào miền nam Sicily vào hôm 17 tháng 11, khiến cho một người đàn ông thiệt mạng và nhiều tài sản bị hư hỏng nặng. Cụ thể, theo cơ quan bảo vệ dân sự Ý, một người đàn ông khoảng 50 tuổi đã bị gió lốc quật ngã và thiệt mạng gần thành phố Ragusa khi rời nhà vào sáng sớm. Một số bức ảnh được các nhân chứng chụp ảnh lại cho thấy cơn cuồng phong đã lật đổ một chiếc xe tải và thổi bay cửa sổ của nhiều ngôi nhà. Chưa dừng lại ở đó, mưa xối xả đã gây ra lũ quét ở một số thị trấn. Chính quyền địa phương đã phải đóng cửa các trường học để đảm bảo an toàn cho học sinh. Được biết, đây là lần thứ 2 trong tháng Sicily phải hứng chịu thời tiết cực đoan. Hồi cuối tháng 10, một trận cuồng phong địa trung hải hiếm gặp cũng đã quét qua khu vực phía tây của hòn đảo. Vào tháng 8 vừa qua, nhiệt độ ở Sicily là 48,8 độ C, nền nhiệt cao nhất từ trước đến nay được ghi nhận ở châu Âu. Các nhà chức trách cho biết nhiệt độ nước biển xung quanh hòn đảo đã ấm lên bất thường vào mùa thu này và đó chính là yếu tố hình thành các trận bão lớn. Một thiếu niên Palestine 16 tuổi đâm 2 cảnh sát Israel ở thành phố cổ vào ngày 17 tháng 11. Lực lượng chức năng sau đó triệt hạ nghi phạm. 2 cảnh sát tuần tra biên giới bị thương từ nhẹ đến trung bình. Phía giới chức Palestine chưa đưa ra bình luận. Israel chiếm đóng thành phố cổ và nhiều phần khác của Đông Jerusalem trong cuộc chiến Trung Đông 1967. Việc sáp nhập không được quốc tế công nhận. Người Palestine mong muốn Đông Jerusalem là thủ đô của nước nhà trong tương lai, trong khi Israel cũng nói toàn bộ thành phố này là vùng lãnh thổ không thể tách rời. Các vụ người Palestine tấn công giới chức Israel đã diễn ra rải rác từ năm 2015, một năm sau khi các thỏa thuận hòa bình đi vào bế tắc. Hầu hết nghi phạm không liên quan đến các nhóm phiến quân. Hôm 17 tháng 11, Ấn Độ đưa ra những biện pháp mạnh tay để chống lại tình trạng ô nhiễm khủng khiếp ở thủ đô New Delhi. Cụ thể, Bộ Môi trường Ấn Độ đã ban hành lệnh đóng cửa tạm thời 5 nhà máy điện than xung quanh New Delhi. Chính phủ cũng đã cấm xe tải đi vào thủ đô và có kế hoạch triển khai 1.000 xe buýt công cộng để kiểm soát khí thải ô nhiễm từ các phương tiện cá nhân. Phát biểu trước báo giới, Bộ trưởng Môi trường Ấn Độ Dilip Kumar Rai cho biết, chúng tôi đã đưa ra chỉ thị về lệnh cấm tất cả phương tiện đi lại ở New Delhi, ngoại trừ những phương tiện phục vụ dịch vụ thiết yếu. Ủy ban Quản lý Chất lượng Không khí thuộc Bộ Môi trường Ấn Độ khẳng định quyết tâm làm mọi cách để cải thiện chất lượng không khí. Vốn là thủ đô ô nhiễm nhất thế giới, bầu trời New Delhi vào mùa đông năm nào cũng bị bao phủ bởi lớp khói bụi dày đặc khi nhiệt độ xuống thấp. Lượng khí thải ô nhiễm từ các nhà máy điện, xe cộ và việc đốt rác thải ngoài trời đã tích tụ, gây hại lớn cho sức khỏe người dân. Chỉ số chất lượng không khí ghi nhận ở New Delhi hôm 17 tháng 11 đạt mức 386 trên thang điểm 500, một con số báo động rằng người dân có thể mắc nhiều bệnh về hô hấp nếu hít thở không khí độc hại này trong thời gian dài. Cư dân xung quanh lâu đài Windsor hôm 17 tháng 11 vui mừng trước thông tin nữ hoàng Elizabeth đã khỏe mạnh và đón khách lần đầu tiên sau khi nhập viện. Trước đó, nữ hoàng không tham dự buổi lễ tưởng niệm binh sĩ Anh tử trận được tổ chức vào hôm Chủ nhật, dấy lên lo ngại về sức khỏe của vị quốc vương 95 tuổi. Vào tháng trước, nữ hoàng đã nhập viện lần đầu tiên sau nhiều năm do bị đau thắt lưng. Các bác sĩ cũng khuyên bà nghỉ ngơi nhiều hơn. Nữ hoàng Elizabeth, quốc vương lớn tuổi nhất và có thời gian trị vì lâu nhất thế giới, gần đây đã bị hủy nhiều sự kiện quan trọng, bao gồm Hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc tại Glasgow, Scotland hồi đầu tháng này. Tuy nhiên, bà đã quay lại với công việc vào hôm thứ Tư, tiếp đón tham mưu trưởng quân đội Anh Nick Carter ở lâu đài Windsor. Xương và hộp sọ của voi ma-mút sẽ sớm được trưng bày ở Viện Bảo tàng Khảo cổ San Lucia thuộc ngoại ô Mexico City.
Trước đó, trong lúc dọn dẹp để xây dựng sân bay mới ở thủ đô Mexico, các nhà khoa học bất ngờ khai quật được nhiều phần xương của voi ma-mút. Họ nhanh chóng phát hiện chính ngoại ô thành phố là nơi sinh sống của đông đảo nhất của voi ma-mút vào kỷ băng hà trước khi bọn chúng tuyệt chủng. Hơn 100 phần xương voi ma-mút đã được tìm thấy ở 200 điểm khai quật khác nhau bên cạnh những loài thú khác trong kỷ băng hà. Ruben Manzanilla, bác sĩ pháp y kiêm trưởng dự án khảo cổ ở Santa Lucia, nói với Reuters rằng Viện Bảo tàng sắp mở cửa là nhằm cung cấp cho công chúng hiểu biết khái quát về voi ma-mút. Dự án đã nghiên cứu về voi ma-mút trong nhiều năm, tìm hiểu về sức khỏe và các căn bệnh của loài này. Chúng tôi muốn khám phá bí ẩn lịch sử dựa trên ADN của các nhóm voi khác nhau có liên quan đến voi ma-mút để xác định chính xác nguyên nhân tuyệt chủng của voi ma-mút ở thủ đô Mexico City, theo nhà khoa học Ruben cho biết. Các nhà cổ sinh vật học hy vọng sẽ mở cửa Viện Bảo tàng về voi ma-mút vào tháng 3 năm sau. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.